Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ 5 món ăn chay ngon cho bữa cơm gia đình nè. Hoặc là mình làm mình đãi khách cũng ngon luôn á. Vào những cái ngày chay thì làm món chay cho cả nhà cùng thưởng thức luôn. Đầy đủ cái hương vị nè, ngon mà đơn giản lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là sườn non chay. Sườn non này thì mình dùng 200g. Mình ngâm nước cho nó nở mềm trước ha. Còn này là cái phần mà mình chưa có ngâm nè, thì các bạn tìm mua trong chợ là có nha. Rồi bây giờ mình sẽ tách nó ra làm đôi, tại vì cái miếng này nó dày lắm. Các bạn sẽ chẻ nó ra làm đôi vậy nè. Ngâm nước ít nhất cũng khoảng 2 tiếng đồng hồ á, hoặc là mình ngâm qua một đêm, rồi cái sáng các bạn xả rửa cho nó sạch, mình bóp cho nó vắt khô nước á. Mình sẽ xé sợi ra ha. Cái này thì 200g, mình làm đầy đủ các món luôn á. Một phần là xé sợi một chút nữa mình chiên giòn, thì mình cũng để riêng từng phần. Rồi phần này thì các bạn cũng xé ra làm đôi. Là mình sẽ cắt nó ra ha. Cắt nó ra làm 4 đi, để cho cái miếng nó nhỏ, nó gọn hơn, giống như là cái miếng sườn vậy đó. Cắt xong để qua bên luôn. Còn này thì mình làm cái hình dài nha, cho có hình dạng nhiều á. Phần này làm xong thì để riêng qua. Còn bên đây là mình sẽ cho vào đây chút xíu bột ngọt, chút xíu muối. Mình trộn đều lên ha, cho nó thấm một chút thôi. Các bạn đừng có cho muối nhiều quá, nó mặn, ăn cũng không ngon đâu. Sẽ đem chiên cái phần này trước. Mình cho dầu vô, dầu hơi nhiều một chút để mình chiên cho nó giòn. Các bạn thả vô từ từ ha, để lửa trung bình thôi, rồi cái mình chiên cho nó vàng giòn hai mặt. Chiên chút thì mình thấy nó vàng thì mình hãy trở bề nó ha. Chiên lửa nhỏ vừa. Đến khi mà mình thấy nó vàng, nó giòn và cái đũa các bạn sờ vô cứng tay lắm. Lúc này thì mình hãy vớt lên, chiên cho kỹ một chút thì mình ăn nó giòn ngon. Rồi cũng thả cái miếng dài vô mình chiên nha. Chiên lần lượt cho đến hết, cho nó vàng giòn là được, rồi cái vớt lên. Cuối cùng là mình chiên cái phần hồi nãy mình đã ướp gia vị nè, chút muối, chút bột ngọt, cũng chiên vàng giòn, rồi cái vớt lên cho nó ráo dầu. Nguyên liệu đi kèm thì mình có cà chua. Bên đây là nấm mèo nè, nấm mèo đen, nấm đông cô ngâm nước cho nở mềm, và một ít đậu bún nha, cải thảo. Tất cả mình rửa sạch hết. Xắt cái phần nấm này các bạn xắt sợi ra, không có cần phải nhuyễn quá đâu. Mình xắt cho nó sợi dài dài để quăng bên. Cà chua thì các bạn xắt ra muối cao nhỏ nhỏ. Cải thảo mình cũng xắt ra luôn ha. Cái phần này là mình làm cái món kho chay với các nguyên liệu đi kèm. Còn bên đây là mình nấu canh chua nè. Mình có một cái cây bạc hà, cà chua, rau thơm nha. Rồi bên đây là giá, một ít bắp chuối bào và thêm chanh. Cà chua mình sẽ xắt ra ha, xắt muối cao nhỏ. Bạc hà các bạn cũng xắt nhỏ ra. Bạc hà này là nhà trồng các bạn. Có ăn bụi mà cũng có để mình ăn. Chanh để nêm. Mình dùng cho nó thơm là mình dùng một chén sả băm. Tất cả mình đều xài sả băm hết ha, sả và ớt nè, phi cho nó vàng thơm lên. Rồi món đầu tiên mình sẽ cho cái phần sườn đã chiên vô nha. Tất cả thì các bạn nhớ mình chiên cho nó giòn rồi mình hãy làm. Rồi thêm gia vị vô đây, đường nè, bột ngọt nếu không ăn thì bỏ qua. Còn đây là cái tương ớt nè, mình có pha một chút nước, một ít muối nữa. Gia vị thì các bạn nêm nếm cho vừa cái khẩu vị của gia đình mỗi người nha. Mình cho nó mặn mặn ngọt ngọt vậy đó. Tương ớt, cái này là mình xóc xả ớt và tương ớt luôn. Xóc đều lên cho nó thấm đều cái gia vị vào trong cái miếng sườn chay là ngon rồi. Rồi tiếp theo cái công thức thứ hai, mình cho hết cái phần sườn mình đã xắt sợi nè. Cũng xào với xả ớt băm. Rồi mình cho cà chua vô, một trái hồi nãy mình xắt hạt lựu.
Tiếp theo là nêm đường, chút xíu bột ngọt, chút xíu muối và tương cà. Còn không có thì các bạn bỏ qua nha. Mình cho một chút dầu hào chai nữa, tiêu xay, trộn đều lên cho gia vị nó thấm đều. Thì cái phần này đã có cà chua rồi đó. Các bạn để lửa vừa thôi ha, cho cái hỗn hợp của mình nó sệt sệt vậy nè. Có tương cà vô thì nó sệt ngon. Cũng phi thơm cái phần sả và ớt băm. Tiếp theo là mình cho cái phần đồ kho ha, cho tất cả vô luôn. Chỉ chừa cải thảo lại thôi, tại vì bắp cải thảo nó nhanh chín lắm. Mình xào một chút xíu cho cái hỗn hợp này nó dịu lại. Cho dầu hào chai để nêm nếm nè. Thêm chút nước tương nữa, khoảng muỗng canh vậy đó. Một ít nước cho đậu nó chín nha. Rồi các bạn thêm vào đây đường, chút muối. Mình cũng đảo đều lên, để ở lửa vừa thôi, cho phần đậu này nó chín một chút. Quay trở lại thì mình thấy nó cũng chín rồi nè các bạn ha, nó đổi màu nè, miếng cà cũng mềm dịu rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ cho cái cải thảo vô sau cùng. Cái phần cải này nhanh chín lắm, cho vô các bạn đảo đều là được à. Cuối cùng là mình cho một ít tiêu xay nữa cho nó thơm cái đồ kho. Rồi vậy là nó thấm gia vị đó, các bạn có thể nếm thử lại ha, mặn mặn ngọt ngọt là nó ngon. Làm xong hết thì bây giờ mình bắt nồi nước, mình nấu canh chua nha. Cho bạc hà vô. Nước sôi lên thì các bạn cho tiếp cà chua. Tại vì bạc hà nó lâu chín hơn á, mình cho trước. Mình cũng nêm đường nè. Một ít muối nữa. Bột ngọt. Hạt nêm chai, không có thì mình nêm muối luôn. Khi mà nó sôi một chút thì các bạn hãy cho bắp chuối vào cũng như là giá vô. Cuối cùng là mình sẽ nêm chanh nha. Rồi rau thơm sắc nhỏ. Vậy là được cái nồi canh chua ăn này. Những cái món kho thì mình trình bày ra. Một tô canh chua ngon lắm. Cho lên đây một ít hành tím phi thơm, không thích thì bỏ qua. Cuối cùng là mình cho lên cái sườn non chai mình chiên giòn nè. Đồ kho mình cũng cho ra luôn. Làm chút xíu thôi mà được 5 cái món ăn chay ngon rồi đó. Sườn chay xách cà chua. Mình đã làm xong hết. Vừa ngon mà vừa nhanh gọn nữa. Các nguyên liệu các bạn rửa sạch hết đó, thì mình nấu trong vòng nửa tiếng là đã có 5 cái món chay ngon rồi đó. Canh chua. Canh chua này các bạn nêm chanh á, mình ăn liền nó ngon lắm, chua chua ngọt ngọt và thơm phức cái mùi rau thơm á. Một bữa chay vừa ngon vừa đầy đủ màu sắc cùng với canh này ha, thơm ngon hấp dẫn, đơn giản cho các ngày ăn chay. Mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Và nếu có yêu cầu thêm món gì thì để ở phần bình luận bên dưới nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.